Đấy, và làm đầu tư chúng ta phải làm việc trực tiếp với tiền, trực tiếp với các con số. Mà mình không thông minh về các con số là mình đứt. Chào mừng bạn đến với series video Cà phê Tài chính. Chào mừng bạn quay trở lại với channel của Phạm Thành Biên. Ở video trước thì tôi có chia sẻ cho anh chị là những cái lỗi thường gặp của nhà đầu tư tài chính mới. Và trong video ngày hôm nay thì tôi tiếp tục chia sẻ cái lỗi thứ hai. Cái lỗi này thì trong 13 năm tôi làm việc với rất nhiều anh chị em nhà đầu tư. 13 năm qua là tiếp cận đến hàng vạn người ở khắp Bắc Trung Nam với cả những anh chị em đang sinh sống và làm việc ở nước ngoài. Thì tôi thấy có một cái điều là như thế này, có thể trong cái lúc mà tôi chia sẻ thì anh chị sẽ cảm nhận được có hình bóng của mình ở trong đấy. Và những cái chia sẻ này thì có thể anh chị nhìn nhận ra được một cái vấn đề gì đấy và rút ra được một bài học gì đấy để giúp cho anh chị trong quá trình làm đầu tư nó được mượt hơn. Và cuối cùng là kiếm được tiền. Cái đích của cuối cùng ở hoạt động đầu tư là nó phải ra lợi nhuận anh em ạ. Thì cái lỗi thường gặp của nhà đầu tư mới là cái lỗi số 2 này, là anh em mình chưa tính toán được các cái thông số. Giống như trong công việc kinh doanh, là bây giờ tôi đầu tư ra một cái mô hình kinh doanh, một cái cửa hàng kinh doanh. Anh em mình lẫn lộn giữa các con số, giữa doanh thu, giữa lợi nhuận, giữa chi, giữa dòng tiền, thuế má vân vân, lộn tục phèo hết cả lên. Thì ở trong cái lỗi của nhà đầu tư hay gặp đó là gì? Là mình không tính toán được cái tỷ lệ rủi ro. Tưởng thế thôi nhưng mà không tính được đâu, dễ thôi, cộng trừ nhân chia thôi. Nhưng anh em mình vẫn không tính được. Tôi có chia sẻ với rất nhiều lớp, tôi đào tạo nhiều lớp lắm rồi, bây giờ gần 70 lớp đã đào tạo rồi. Trong vòng 8 năm cũng làm đào tạo chuyên nghiệp, và 13 năm là bắt đầu là chia sẻ cho rất là nhiều các cái chủ doanh nghiệp, chia sẻ cho rất là nhiều các hoạt động quỹ đầu tư. Đấy thì cái rủi ro ấy, cái rủi ro rất là lớn anh em mình không tính toán được, đó là quản trị vốn. Cũng giống như tôi đang ngồi câu này, thì rủi ro tự nhiên ập đến là có cái con thiên nga này vào. Đấy, khi mình đang câu thì có con thiên nga này bơi vào, đây là rủi ro luôn này. Đấy, như thế này cá nó sợ nó đi hết rồi còn đâu nữa. Cá nó sợ hết, nó đi hết rồi làm gì còn cá nữa. Đấy thì trong cái quá trình mình làm đầu tư ấy, trong cái quá trình mình làm kinh doanh ấy, thì nó cũng có những cái rủi ro bất thình lình như này ập đến. Thì đấy là trong cái quá trình mình làm kinh doanh thì tự nhiên có rủi ro từ thị trường, tự nhiên có rủi ro về tỷ giá, có trong quá trình mình làm tự nhiên có rủi ro về các chính sách vĩ mô. Nói chuyện là rất là buồn cười đúng không nào? Thì trong cái đấy mình đang câu này, tự nhiên có cái em xinh đẹp kia đi qua, thế là làm xáo trộn hết cả bờ hồ, mình làm sao mà câu được nữa. Đấy thì những cái tình huống đấy thì mình phải quản trị như thế nào. Đấy thì nhà đầu tư mới thì phần lớn là nhà đầu tư là chưa tính toán được để quản trị được cái tiền của mình đâu. Thực ra ấy, là tính toán nhân chia cộng trừ mọi người đều nói là tôi biết rồi, tôi có thể làm được. Nhưng thực ra mọi người toàn làm sai rồi. Đấy, ví dụ như ở cái khúc này là bạn chỉ được quản trị 30% vốn thôi. Bạn vào chỉ nên sử dụng cái tỷ trọng vốn là chỉ nên vào 30% thôi. Và quản trị rủi ro ở khúc này là không được phép rủi ro quá 1,5% chẳng hạn. Nhưng mà mọi người toàn tính sai thôi. Rất là đơn giản thôi nhưng mà mọi người vẫn tính sai. 68 khóa đào tạo cho nhà đầu tư đã diễn ra. Thì sau đó tôi nhìn thấy rằng là cái thông minh về mặt con số ấy là hầu hết mọi người đang bị vấp phải. Cứ tưởng rằng là làm được nhưng không làm được. Những con số rất dễ tính toán nhưng mọi người vẫn làm sai. Chính vì vậy cho nên là làm sai 3 lần thì nó bay luôn cả tài khoản. Đấy. Cho nên là ở trong cái nội dung này, nếu như anh chị em nào quan tâm thì có thể tìm trong cái kênh của tôi ấy, những cái video trước đây thì tôi có nói rất là chi tiết là cái đoạn đầu của sóng là quản trị 30%, đoạn giữa và đoạn cuối thì cái tỷ lệ dùng vốn nó như thế nào. Thì anh em cùng lưu ý nhé. Thì đấy là cái lỗi thứ hai mọi người hay gặp, là không quản trị được rủi ro. Đấy, và làm đầu tư chúng ta phải làm việc trực tiếp với tiền, trực tiếp với các con số. Mà mình không thông minh về các con số là mình đứt, chắc chắn đứt. Đấy, tự nhiên đang câu cái này thì tự nhiên có em thiên nga đẹp, em bơi qua làm cho cái mặt hồ nó mất bình thường đi. Thì trong cái quá trình mình làm đầu tư, tự nhiên mình đang đầu tư đúng không, đang ngon lành đúng không, thì tự nhiên có một cái biến ở ngoài, ví dụ tự nhiên có chiến tranh xảy ra ở như kiểu Đông Âu, tự nhiên có Covid đến, tự nhiên có sóng thần, ví dụ như năm xưa là sóng thần ở Nhật Bản. Thì lúc đấy là thị trường nó sẽ rất hỗn độn, và những cái thứ đó mà mình không quản trị được là bung, chắc chắn là bung. Đấy thì cái lỗi đấy là lỗi thứ hai. Ok, chúng ta còn hẹn gặp lại nhau với những nhiều video khác nữa, và chúng ta cùng chờ đón video tiếp theo là lỗi thứ ba, nhà đầu tư hay mắc phải là lỗi gì. Chờ đón tiếp video sau nhé.